Ba thương con vì con giống mẹ. Đọc số nào? Ba thương con vì con giống bố. Vì con giống mẹ, có nhiên hay không? Học hành thế à? Nhưng mà con giống bố mà, con không giống mẹ đâu. Lời bài hát, người ta biết vậy thì đọc vậy nghe chưa? Vâng. Đọc lại. Ba thương con. Ba là cái gì hả mẹ? Ba là bố. Sao ba lại là bố? Ba thì gọi là bố. Ba thương con vì con giống mẹ. Đọc số nào? Con giống bố mà. Thôi nghỉ đây, không học nữa. Ông đi đâu đấy? Đi mang mấy đôi xì cho khách. Ông lại mà dạy con ông đi. Thôi mẹ xem dạy đi. Chịu. Thôi được rồi, để bố dạy. Vâng, thế học toán nha bố. Học toán thì học. Đọc thử xem nào. 1, 2, bố. Sao lại bố? Thì mẹ bảo ba là bố thầy. Thôi nghỉ mẹ đấy. Nghỉ thì nghỉ, còn một đứa con mà không dạy được. Ha. Sao mà đó được.